Cô gái kiếp trước đều sống ở nhà anh chị dâu, nhưng lại bị tính kế dẫn đến mang thai ngoài ý muốn. Giữa mùa đông giá rét, dù bụng mang dạ chửa vẫn phải giặt đồ nấu cơm cho cả nhà. Trọng sinh trở về, như có đại lão nhập thể, việc đầu tiên sau khi về nhà chính là trừng trị cô em họ hút máu người. Đồ tiện nhân này. Cô giỏi quyến rũ đàn ông lắm mà. Cô. Tống Uyển Nhi tay trái bóp cổ Lưu Mộng Hy, tay phải cầm miếng lót giày đâm mạnh vào mặt cô ta. Sau đó giống như kéo một con chó ghẻ, túm lấy bím tóc mà Lưu Mộng Hy luôn nâng niu, kéo cô ta ra giữa sân, ấn đầu cô ta vào thau nước rửa chân bẩn thỉu. Cô giặt cho tôi. Cả khu tập thể bên cạnh đều có thể nghe thấy tiếng kêu cứu thảm thiết của Lưu Mộng Hy. Rất nhiều người vây quanh sân xem náo nhiệt, nhìn thấy kẻ nhu nhược Tống Uyển Nhi vốn dịu dàng đoan trang ngày thường lại có thể ra tay tàn độc với Lưu Mộng Hy như vậy, đều sững sờ. Tống Uyển Nhi, em đang làm cái quái gì vậy? Còn không mau buông Mộng Hy ra. Tống Uyển Nhi lạnh lùng cười một tiếng, ngay trước mặt Tống Hiểu Phong, lại dùng sức ấn đầu Lưu Mộng Hy vào trong chậu. Tống Uyển Nhi, nó là em gái em mà, em đang làm loạn cái gì thế? Đến lời anh mà em cũng không nghe sao? Cô ta là em gái của chị dâu, tôi mới là em gái ruột của anh. Tống Uyển Nhi, em điên thật rồi. Giờ anh đi báo công an ngay đây. Có giỏi thì anh cứ báo đi, tôi cũng quên chưa hỏi anh. Lúc tôi đi xem mắt bị người ta bỏ thuốc, vậy thuốc đó là do ai đưa nhỉ? Tôi cũng đang muốn nhờ công an điều tra cho rõ đây. Lý Hồng Mai nghe thấy vậy, trong chớp mắt mồ hôi lạnh đã chảy ròng ròng sau lưng. Chuyện này làm kín kẽ như vậy, sao con nhỏ đó lại biết được? Tống Uyển Nhi lạnh lùng cười, giơ tay túm lấy Lý Hồng Mai lên, cầm miếng lót giày nhét đầy vào miệng chị ta. Đồ hèn nhát. Tống Uyển Nhi, chị dâu như mẹ, tao thấy 9 năm giáo dục bắt buộc của mày đúng là uổng công ăn học mà. Cô mau dừng tay lại cho tôi. Tôi là chó, vậy thì anh là cái gì? Anh rể nói không sai chút nào. Vốn dĩ là chính cô thích trèo lên giường đàn ông, bây giờ kết hôn rồi còn đi quyến rũ bạn học. Đúng là cái đồ trơ trẽn không biết xấu hổ. Mọi người nghe thấy rồi đấy, cô ta công khai nhục mạ thân nhân quân nhân. Tôi đã cảnh cáo nhiều lần, cô ta không những không hối cải mà còn quá đáng hơn. Mọi người nói xem tôi ra tay dạy dỗ một chút thì có gì sai không? Đám đông vây xem không khỏi giật mình kinh hãi. Tống Uyển Nhi vậy mà lại là thân nhân quân nhân. Tống Hiểu Phong, Lý Hồng Mai và cả Lưu Mộng Hy đều sững sờ tại chỗ. Tống Uyển Nhi chẳng phải vẫn luôn chán ghét người đàn ông đó sao? Luôn tìm mọi cách để rũ sạch quan hệ với người đó mà. Sao bây giờ lại công khai rồi? Nhục mạ thân nhân quân nhân gì chứ? Uyển Nhi, em là chị, Mộng Hy tuổi còn nhỏ không hiểu chuyện, em chấp nhận với nó làm cái gì? Nghe thấy chưa? Anh rể có lòng tốt cho cô ở nhờ đây. Cô nên biết nghe lời anh rể đi. Đừng có suốt ngày như chó điên đi cắn người lung tung, nếu không sớm muộn gì cũng bị đuổi ra ngoài thôi. Tôi tuổi cũng còn nhỏ mà, anh chị làm sao có thể chấp nhận với một đứa trẻ như tôi chứ? Còn nữa, phiền cô làm ơn hiểu rõ cho, căn nhà này là của tôi muốn ở thế nào là quyền của tôi. Hình như không liên quan gì đến một người ngoài họ như cô đâu nhỉ? Trên giấy tờ nhà ghi rõ tên Tống Uyển Nhi tôi đấy. Cô không phải là em gái ruột của chị dâu sao? Vậy mà lại cùng anh rể sống chung dưới một mái nhà. Đồn ra ngoài thì danh tiếng của cô cũng chẳng tốt đẹp gì đâu. Lưu Mộng Hy này họ Lưu, Lý Hồng Mai lại họ Lý, hai người của thực không phải chị em ruột. Nhìn kỹ lại xem, sao tôi cảm thấy Lưu Mộng Hy và Tống Hiểu Phong lại có tướng phu thê hơn nhỉ? Đồng tử Tống Hiểu Phong đột nhiên co rụt lại, ánh mắt đầy hung hiểm, chăm chăm nhìn vào người vừa mới lên tiếng. Em nghĩ là vì muốn tốt cho danh tiếng của anh trai em. Đồng chí Lưu Mộng Hy, cô nên dọn ra ngoài sớm thì hơn. Anh à, anh sẽ không phụ tấm lòng thành này của em chứ? Ý tốt của Uyển Nhi, anh hiểu mà. Em mau buông Mộng Hy ra trước đi. Lúc này Lưu Mộng Hy đã sợ đến mức tè ra quần luôn rồi. Em gái Mộng Hy bị làm sao thế này? Là do em uống nhiều nước nóng quá sao? Hay là chai nước ngọt anh lấy về có vấn đề nhỉ? Trong nhà máy thực phẩm nơi Tống Hiểu Phong làm việc, những lô hàng tồn kho sắp hết hạn đều trở thành phúc lợi ngầm. Các nhân viên thường nhân lúc trời tối lén mang những thùng đồ hộp, nước ngọt về nhà. Chuyện này mà đồn ra ngoài, nhẹ thì phải đối mặt với buổi họp phê bình, nặng thì có thể bị kỷ luật hoặc đuổi việc. Uyển Nhi, nếu em thích thì lần sau anh sẽ mua cho em. Em biết ngay là anh vẫn thương em mà. Vậy anh đưa tiền cho em đi, em sẽ tự mình đi mua. Đúng rồi chị dâu, tiền lương của em mà chị đang giữ, có phải nên trả lại cho em rồi không? Tôi có thể làm chứng, lương của Tống Uyển Nhi luôn là do Lý Hồng Mai lĩnh hộ. Sáng sớm hôm nay, Lý Hồng Mai vừa mới lĩnh giúp tiền lương của đồng chí Tống, còn ký tên rồi nữa. Chị dâu, trước đây chị lo em tiêu xài hoang phí, nói là sẽ giúp em để dành tiền, em đã đồng ý và cũng cảm ơn chị. Nhưng mấy ngày nữa em định đi tùy quân, nên cần dùng tiền. Em biết chị dâu là thật lòng tốt với em, sẽ không lấy của em dù chỉ một đồng một cắc. Vừa hay có đồng chí ở nhà máy cũng ở đây, giờ chúng ta hãy tính toán cho kỹ đi. Tống Uyển Nhi của nhiên không coi mình là anh trai ruột,
Suy cho cùng chẳng phải tại hai lão già chưa trước kia sao? Đều đã bị điều đi rồi, mà vẫn không chịu sang tên cho mình, còn cả mớ di sản kia nữa. Nếu không phải mình thông minh, thì đã sớm hời cho con nhỏ lừa đảo này rồi. Thôi kệ, cứ dỗ dành nó trước, đợi nhà và di sản vào tay, rồi sẽ lấy lại mấy thứ này sau. Tiền lương 3 năm tổng cộng là 2.333 tệ. Nhiều tiền như vậy, Tống Uyển Nhi. Công việc béo bở này của cô, tôi nhất định phải chiếm bằng được. Chị dâu, tiền lãi thì em không lấy đâu. Chị chỉ cần đưa lại tiền gốc chị giữ giúp em là được. Lý Hồng Mai biết chồng mình có tiền, để tạo danh tiếng tốt cho bản thân, chị ta cố ý đưa thêm 7 đồng, gộp đủ 2.340 đồng đưa cho Tống Uyển Nhi. Nhưng đáng tiếc Tống Uyển Nhi căn bản không hề cảm kích. 2.333 đồng, thừa ra 7 đồng lẻ này là bộ đồ lần trước chị mang về nhà ngoại, số phúc lợi mà em mang từ xưởng đường về đấy. Uyển Nhi, số này em cứ cầm lấy làm tiền tiêu vặt, thích gì thì cứ mua, đừng có tiếc tiền. Đúng rồi, sắp đi tùy quân rồi, vậy để chị dâu đi cùng chuẩn bị đồ đạc với em nhé. Tùy quân sao? Cái đó phải đạt cấp bậc nhất định mới được đăng ký mà. Xem ra, tên chồng hờ của nguyên chủ cũng có chút bản linh đấy, nhưng nguyên chủ đã bị bọn họ bán đi rồi. Người đàn ông đó cũng chưa từng lộ diện. Dạ được, nghe nói điều kiện bên đó khá gian khổ, có nhiều thứ không mua được. Em nhất định phải mua thật nhiều, nếu anh đã bảo chị dâu đi cùng em. Vậy làm phiền chị dâu rồi. Vậy lát nữa, chị sẽ đến văn phòng khu phố xin giấy giới thiệu cho em. Vợ chồng cứ mỗi người một nơi mãi cũng không phải là cách. Tống Uyển Nhi nhìn đôi vợ chồng đang nóng lòng muốn tống khứ mình đi này, trong lòng cười lạnh, đúng là đôi cẩu nam nữ. Tắm rửa sạch sẽ đi rồi đợi bà đây từ từ xử lý các người. Mọi người giải tán đi thôi, làm việc cả ngày cũng mệt rồi, về nhà nghỉ ngơi sớm đi. Sau khi mọi người đi hết, Lý Hồng Mai đỡ Lưu Mộng Hy đứng dậy. Lưu Mộng Hy theo bản năng muốn mắng Tống Uyển Nhi, nhưng bị ánh mắt của Tống Hiểu Phong cảnh cáo đừng nói bậy. Bây giờ chưa đến lúc, nhẫn nhịn thêm chút nữa, đã lên kế hoạch lâu như vậy rồi. Thấy vị đã nấu chín sắp dâng tận miệng rồi, tuyệt đối không được rút dây động rừng. Nhẫn nhịn nhất thời để đổi lấy tương lai giàu sang cũng không lỗ. Thỏ trắng kiếp trước bị lừa tiền lừa xác, sau khi đại lão nhập xác, trước tiên tặng cho Lưu Mộng Hy một bộ liên hoàn tiền, lại còn tính kế lấy lại số tiền lương tích góp nhiều năm từ chỗ chị dâu xấu xa. Anh chị dâu vì che giấu kế hoạch lừa bán nguyên chủ đi, đang diễn vở kịch tình anh em thắm thiết đấy à? Uyển Uyển, mẹ cũng đã xuống nông thôn rồi, bây giờ chỉ còn hai anh em mình nương tựa vào nhau mà sống. Em cũng biết anh là du học sinh về nước mà, chẳng biết ngày nào đó anh cũng bị điều xuống cơ sở đâu. Nếu không thì anh cũng không nỡ để em đi nơi xa xôi như thế. Đi theo quân đội, đúng vậy đó, anh trai em cũng là vì lo cho em thôi. Thời buổi bây giờ cứ như mặt trẻ con vậy, nói thay đổi là thay đổi ngay, chẳng ai biết ngày mai sẽ xảy ra chuyện gì. Đây cũng là tính toán trước cho em thôi. Nhưng nếu em đi rồi, anh chị tính sao đây? Không cần phải lo cho anh chị đâu, em chỉ cần tự chăm sóc tốt cho bản thân là được rồi. Sau khi đi rồi, cứ coi như không có người anh này đi, sống cho thật tốt. Còn về chị dâu em, nếu thực sự đến ngày đó, chắc chắn anh cũng không thể để cô ấy phải chịu khổ cùng anh. Một mình anh gánh vác là được rồi, không thể liên lụy đến cô ấy. Hiểu Phong, em không muốn xa anh đâu. Tống Uyển Nhi cứ coi như đang xem một vở kịch vậy, tay thì chẳng lúc nào ngơi nghỉ, đồ ăn đều lùa hết vào bát của mình. Tiền bạc và sổ tiết kiệm của ba mẹ nguyên chủ hiện giờ đều nằm trong tay Tống Hiểu Phong, nhất định phải lấy lại tất cả. Còn về số vàng bạc châu báu đó, có lẽ đã sớm bị Tống Hiểu Phong giấu đi rồi. Muốn lấy lại em là sẽ có chút khó khăn. Anh à, lần này đi theo quân đội, em sợ là sẽ không bao giờ quay lại nữa. Ai cũng nói điều kiện trong quân ngũ gian khổ lắm. Anh định cho em bao nhiêu tiền đây? Yên tâm đi, cho dù anh có phải chịu khổ, cũng sẽ không để em phải chịu khổ chút nào đâu. Anh biết em vốn dị quen nung chiều rồi. Lúc ba mẹ xuống nông thôn có để lại mấy vạn tệ tiền mặt, nhưng trước đó đã tiêu một ít rồi, sau này chắc là vẫn còn cần dùng đến. Hiện tại anh chỉ có thể đưa cho em 3.000 tệ, với lại 100 cân phiếu lương thực toàn quốc nữa. Anh à, em biết từ khi ba mẹ xuống nông thôn, anh đã vất vả rồi, nhưng anh cũng sắp sửa bị điều đi nơi khác rồi. Số tiền này chắc anh cũng chẳng dùng đến đâu. Hay là anh cứ đưa hết số tiền đó cho em đi, đến lúc đó em còn có thể cầm lấy để lo lót chạy về cho anh. Bây giờ chúng ta chỉ còn tổng cộng 2 vạn, đưa hết cho em đấy. Đúng thế, từ nhỏ em đã yếu ớt nhiều bệnh, làm việc cũng chẳng có sức, đến nơi đó chắc chắn cũng chẳng làm được gì. Còn chưa biết cơm nước bên đó ra sao, không chuẩn bị nhiều tiền một chút, em đi rồi sống thế nào đây? Và lại đó còn là ở trên đảo, đến rau xanh tươi cũng không có, muốn mua rau ăn chắc chắn là đắt đỏ. Anh xem em yếu đuối thế này, đến cái cuốc cũng cầm không nổi, chắc chắn không thể trông cậy em khai hoang trồng trọt được rồi. Em gả đi rồi mà, em dễ chắc chắn sẽ nuôi sống em. Em không cần, hắn ta là cái thá gì mà đòi nuôi em chứ. Hơn nữa bây giờ trong bụng em còn có một đứa nữa, sau này sinh ra còn phải uống sữa bột. Anh không màng đến sự sống chết của cháu ngoại mình sao? Cái gì? Em mang thai rồi sao? Hôm nay đi bệnh viện kiểm tra, báo cáo đã có rồi. Sau khi đứa trẻ chào đời, còn phải sắm sửa quần áo, sữa bột, đi học còn phải có xe đưa đón. Phía Nam bên đó nghèo rất mồng tơi, ngay cả tiền phụ cấp của anh ta cũng phải gửi về quê hơn một nửa.
Em đi, chẳng lẽ hàng ngày uống nước lã cho no bụng à? Nơi em ở cũng phải mua thêm tivi, đồ nội thất. Còn phải sắm sửa nồi niêu xông chảo rồi cả quần áo nữa. Tính ra như vậy thì 3.000 tệ căn bản là không đủ. Hay là anh ơi, em thôi không đi theo quân nữa nhé. Ở nhà cái gì cũng có, em ở quen rồi. Thế sao được? Chẳng phải quần áo của em đều mặc được sao? Tại sao lại phải sắm mới toàn bộ? Em không quen mặc lại đồ người khác đã mặc. Em chê bẩn, chê có mùi. Đây là lụa là gấm vóc, hơn 50 tệ đấy. Chị dâu, bộ quần áo này chị phải đền. Em còn cả Lưu Mộng Hy nữa. Trước đây đã lấy của em bao nhiêu quần áo. Trang sức linh tinh cộng lại cũng phải 1.000 tệ. Mấy bộ quần áo của cô sao có thể đáng giá nhiều tiền như vậy? Trang sức lấy về rồi vẫn còn đeo được mà. Cô là cháu gái của một nhà tư bản, mà cũng xứng mặc đồ đẹp, đeo mấy thứ đó sao? Tống Huyền Nhi không phí lời, trực tiếp ra tay. Tôi nói cho cô biết, tôi thường không đánh phụ nữ. Anh, chị dâu, hai người cũng nghe thấy rồi đó. Chuyện này không thể trách em, cô ta đi khắp nơi rêu rao chúng ta là nhà tư bản. Xem ra ngày các người bị điều đi cũng không còn xa nữa đâu. Chị chỉ là một người chị dâu với hạng người thân bán đại bác không tới bên nhà ngoại này, mà cũng dám ở nhà họ Tống chúng tôi chỉ tay 5 ngón sao? Mang cái da mặt dày hơn cả tường thành, mà còn dám ở đây sổ bậy khắp nơi. Em là ở trong bãi rác lâu quá rồi, đến cả lòng tự trọng cũng không còn nữa. Chị còn tưởng mình là thiên kim đại tiểu thư chắc. Được người ta nâng như nâng trứng sao? Cứ đợi đấy. Mấy ngày tới chị ở cái nhà này hãy an phận một chút đi. Còn không thấy mất mặt hay sao? Anh, cô ta nói cái gì mà mấy ngày tới? Mê mâng, không có gì, mấy ngày tới anh phải đi công tác. Sẵn tiện đưa chị dâu em về nhà ngoại chơi vài hôm. Em cũng biết tình hình bây giờ đang rất căng thẳng. Tình nghĩa vợ chồng giữa anh và chị dâu em không chừng cũng chỉ đến thế này thôi. Tống Hiểu Phong ra sức che đậy việc nguyên chủ đang bị tính kế. Hắn đi ra ngoài để tạo bằng chứng ngoại phạm vào ngày đó. Uyển Uyển, chìa khóa nhà và bằng khoán đất có phải đang ở chỗ em không? Để anh về dọn dẹp vệ sinh một chút. Không chừng đây là lần cuối cùng rồi, anh à. Bằng khoán đất không có ở chỗ em. Bố mẹ nói với em là đã đưa cho các anh từ lâu rồi. Anh là trụ cột trong nhà, chỉ có anh mới gánh vác nổi gia đình này. Đã đưa cho chúng ta rồi. Thật đấy, bố mẹ gửi chỗ Chu Gia Gia, nói là đợi khi con của các anh chị chào đời sẽ lấy bằng khoán nhà làm quà gặp mặt cho đứa bé. Vừa nghe đến chuyện con cái, Tống Hiểu Phong liếc nhìn cái bụng không biết cố gắng của Lý Hồng Mai. Đúng là con gà mái không biết đẻ trứng. Đã 3 năm rồi mà chẳng có động tĩnh gì. Anh, hiện giờ còn bao nhiêu tiền? Cứ đưa sổ tiết kiệm cho em là được. Thật sự chỉ còn lại 2 vạn thôi. Trước đó nhờ vào quan hệ cho bố mẹ đã tiêu hết một nửa rồi. Nơi thôn quê đó, bố mẹ tới đó chắc chắn sẽ không chịu nổi. Nhưng cũng chắc chắn không dùng hết nhiều như vậy đâu. Anh coi em là kẻ ngốc để lừa gạt chắc. Vậy hãy đưa hết tiền trong sổ tiết kiệm cho em đi. Anh và chị dâu hiện giờ đều đi làm cả, tháng nào cũng có lương, không thiếu tiền đâu. Em đi theo quân đội không có việc làm, chỉ có thể ở nhà ăn cơm không, hoàn toàn dựa vào chồng nuôi. Và lại số tiền này để lại ở nhà chỉ tổ làm lợi cho lũ rác rưởi đó thôi, để kế hoạch không bị bại lộ. Tống Hiểu Phong chỉ có thể cười khổ mà đồng ý. Tống Huyền Nhi lại nhìn sang Lý Hồng Mai. Chị dâu, Lưu Mộng Hy là người thân bên nhà mẹ đẻ của chị, nghĩ chắc cô ta cũng không có tiền. Vậy thì mọi thứ chị hãy trả thay cho cô ta đi. Lý Hồng Mai tức đến mức suýt chút nữa thốt ra rằng nó không phải em gái tôi. Bị Tống Hiểu Phong đá mạnh một cái mới nén lời lại được. Huyền Nhi là em gái anh thương nhất. Anh đã nói sẽ làm chỗ dựa cho em cả đời mà. Ngày mai anh sẽ bảo chị dâu em về nhà lấy tiền. Lý Hồng Mai tức đến mức run người. Thế nhưng Tống Huyền Nhi vẫn tỏ vẻ ấm ức, khiến chị ta càng thêm tức tối. Em sắp đi theo quân đội rồi, công việc cứ đưa cho Mộng Hy đi, đều là người một nhà cả. Chị dâu em cũng dễ bề chăm sóc cô ấy. Em làm việc ở văn phòng, cô ta chỉ là một đứa tiểu học còn chưa tốt nghiệp thì làm sao làm tốt được. Nó còn trẻ, đầu óc linh hoạt, học cái gì cũng nhanh, công việc này rất phù hợp với nó. Chị Uyển Nhi, bao giờ chị mới giao công việc đó cho em? Em học ít chị không trách em, nhưng em cũng nên hiểu đạo lý đổi trác ngang giá chứ. Chẳng lẽ em tưởng rằng công việc của chị là thứ hàng vỉa hè sao? Mở miệng ra là đòi chị cho không. Em cũng không xem lại bản thân mình là hạng gì. Em có xứng không? Ở nhà tôi ăn không ngồi rồi, em đã góp tiền hay góp sức chưa? Nếu không em tự đi mà hỏi thăm xem. Em họ của chị dâu đến nhà anh rể ở Lý không chịu đi. Lưu Mộng Hy, em không có việc làm lại còn ăn bám ở nhà. Sau này việc nhà em bao hết đi nhé. Mau đi giặt đống quần áo bẩn ngoài kia cho tôi. Không giặt xong thì đêm nay đừng có ngủ. Còn nữa, muốn công việc của tôi thì chuẩn bị tiền đi. Vài ngày nữa tôi phải đi theo quân đội rồi. Quá hạn không chờ đâu. Tống Huyền Nhi mỉm cười. Cô ấy trước giờ vốn là người có lòng lương thiện. Hy vọng cả gia đình này có thể cầm cự được đến lúc đó. Đến khi cô theo quân rời đi, tôi đến, Tống Huyền Nhi bất ngờ phát hiện miếng ngọc bội của mình, không gian cũng đã xuyên không theo cô tới đây. Xem ra ngày mai phải đi gặp quản gia của ông ngoại. Ông ấy là người duy nhất hiểu về chuyện này. Còn những người ở căn phòng khác, Tống Hiểu Phong đang trằn trọc khó ngủ vì chuyện con cái. Mấy năm nay bản thân ngày nào cũng nỗ lực cày cấy, nhưng Lý Hồng Mai mãi vẫn không mang thai. Ngay cả cô nàng Nam Na bên ngoài cũng chẳng thấy động tĩnh gì.
Hiểu Phong, em đang hỏi anh đấy, số tiền đó thật sự đưa hết cho nó rồi sao? Nó còn lấy của em hơn 2.000 tệ nữa. Số tiền này không phải là nhỏ đâu. Chẳng lẽ chúng ta cứ thế dâng hết cho nó sao? Đó là tiền riêng em đã tích cóp bấy lâu nay. Đưa cho Tống Huyền Nhi rồi thì chắc chắn nó sẽ không trả lại đâu. Phải báo ngay cho Đậu Ca mới được. Thôi đi, chẳng phải chỉ là 2 vạn tệ thôi sao? Mấy ngày này cứ dỗ dành nó cho tốt. Tiện nó đi đã. Đến lúc đó anh sẽ tìm vài người lấy lại tiền. Còn người thì quẳng thẳng cho lão già ăn mày nào đó. Đợi giải quyết xong Tống Huyền Nhi và cả đứa con hoang trong bụng nó, anh sẽ là đứa con duy nhất của nhà họ Tống. Tài sản của 2 cái thân già kia chỉ có thể thuộc về mình anh. Mấy ngày này dù nó có đưa ra yêu cầu gì cũng phải cố gắng mà đáp ứng. Đợi nó lên tàu hỏa là xong hết. Lý Hồng Mai bấy giờ mới yên tâm. Chỉ cần kế hoạch của Tống Hiểu Phong không đổi thì kế hoạch của Thị và Đậu Ca có thể tiếp tục. Tài sản nhà họ Tống, Thị sớm đã coi đó là vật nằm gọn trong túi mình. Nếu lúc này mà dừng tay, nghĩ thôi đã thấy tiếc đứt ruột rồi. Chị dâu quái đản điên cuồng làm loạn, mưu đồ tay không bắt giặc, cướp đi công việc ổn định của em chồng. Không ngờ cô em chồng không phải dạng vừa, còn muốn cướp công việc của tôi sao? Để tôi cho chị dọn đồ đạc trước. Thất nghiệp rồi cút xéo đi. Giấy chứng nhận theo quân của em và cả vé tàu của em, chị đều lo xong cả rồi. Chị dâu, chị ở bên nhà mẹ đẻ về rồi à? Vậy khi nào chị đưa 1.000 tệ cho em đây? Còn chị thì sao? Em sắp đi rồi. Khi nào thì bàn giao công việc cho Mộng Hy đây? Chị dâu, bây giờ chị càng lúc càng ngang ngược rồi đấy. Không muốn tốn một xu mà đã muốn cướp mất công việc của tôi sao? Không phải vừa rồi đã đưa em 1.000 rồi sao? Số tiền đó chỉ là để Mộng Hy mua công việc chơi thôi. Chị biết em xưa nay luôn là người hiểu lễ nghĩa. Hiểu lễ nghĩa mà có mài ra ăn được không? Hay là chị rộng lượng như thế thì nhường luôn công việc của chị cho cô ta đi. Dù sao thì công việc của chị cũng là do nhà họ Tống chúng tôi mua cho mà. Hơn nữa chị dâu à, chị không thể vì chúng ta là người một nhà mà chị lại đi hố tôi như vậy. Công việc này của tôi là làm ở văn phòng. Bên ngoài bây giờ người ta đang hét giá đến 2.000 rồi mà còn phải thêm cả tem phiếu nữa. Chị mà không muốn thì thôi vậy. Trong khu tập thể có đầy người muốn mua, tôi sẽ đi hỏi người khác. Đừng Mạo Uyển Nhi, chúng ta bàn bạc lại chút đi. Không phải em còn 2-3 ngày nữa mới đi sao? Bàn bạc cái gì mà bàn bạc? Để xem tôi hành các người đến chớt thế nào. Em biết ngay mà, vẫn là anh cả thương chị dâu nhất. Chị của Nhiên chỉ là người ngoài, muốn lấy công việc của tôi cũng được thôi. Trước tiên là tăng giá lên một chút, rồi đưa thêm cho em mấy tấm phiếu công nghiệp nữa. Lý Hồng Mai nghe xong, tuy trong lòng thầm tính toán, nhưng lại càng thêm vui mừng. Chỉ cần con nhỏ này rời khỏi nhà, mình sẽ sai người quăng nó cho tên ăn mày Tiểu Phương. Người ta thường nói chị dâu cả như mẹ. Chúng ta lấy không công việc của Uyển Nhi đúng là không tốt thật. Vậy thế này đi, ngày mai chị về hỏi thêm mọi người xem sao. Hừ, còn hỏi nữa à? Hôm nay tôi sẽ đem công việc của mình và cả công việc mà chị định tay không bắt giặc này nữa đều đem bán đi hết. Sáng sớm mùng 4, Tống Uyển Nhi đã đi đến nơi tập trung hóng hớt ở đầu thôn. Tôi nói cho các bà nghe này, con trai nhà khoa trưởng Vương và cả cô con gái út nhà thông gia của ông ấy nữa, lần này đều phải đi xuống nông thôn hết rồi. Đứa con trai nhà họ Vương đó từ nhỏ đã là một con bệnh rồi, bây giờ cũng yêu lắm, gió thổi là ngã. Con gái nhà họ Lý thì xinh đẹp như hoa. Nếu hai đứa này mà phải xuống nông thôn thì có thể sống sót quay về hay không còn chưa biết được. Thì biết làm sao được, chỉ đành hưởng ứng lời kêu gọi của Tổ quốc theo yêu cầu chính sách thôi. Hai nhà này còn hy vọng có thể sắp xếp cho con cái ở cùng một nơi, để sau này còn có cái mà giúp đỡ nhau. Hai đứa trẻ đó từ nhỏ đã ngoan ngoãn, siêng năng. Vương khoa trưởng và Lý chủ nhiệm này là ai vậy à? Họ quản lý cái gì thế? Vương Khoa là người phụ trách phòng nhân sự của xưởng họ Đường, quản lý việc phát lương và cả những thay đổi về nhân sự. Còn thông gia của ông ấy, Lý chủ nhiệm, là chủ nhiệm khoa ngoại của bệnh viện số 1 thành phố chúng ta. Chuyện này mà cháu cũng không biết sao? Lần trước chẳng phải còn phát kẹo hỉ trong xưởng đó sao? Hesi, trùng tên trùng họ nhiều quá, cháu chẳng phải sợ nhận nhầm người sao ạ? Thím ơi, cháu về nhà trước đây. Tống Uyển Nhi nghe ngóng được thông tin mình muốn, liền đi thẳng đến khu tập thể. Nhiều nhà thế này, biết tìm đến bao giờ mới thấy đây. Chào đại ca, anh có biết nhà Lý chủ nhiệm đi đường nào không ạ? Tầng 6, hộ thứ 2 bên trái. Dạ được. Chào Lý chủ nhiệm, cháu là văn thư văn phòng xưởng họ Đường, tên là Tống Uyển Nhi. Cháu và đứa con nhà chú là bạn học đúng không? Cháu đúng là bạn học của cậu ấy à? Nhưng lần này cháu đến không phải vì cậu ấy, cháu đến để bán lại công việc. Vợ chồng Lý chủ nhiệm vừa kinh ngạc vừa mong đợi. Bán việc sao? Công việc này của cháu là ở văn phòng, vừa nhàn hạ lại vừa có thể diện, phúc lợi đãi ngộ thì khỏi phải bàn. Tại sao cháu lại muốn bán đi? Tống Uyển Nhi cúi đầu, chuẩn bị tâm lý một lúc, rồi mới lên tiếng. Anh trai cháu nói em gái bên nhà ngoại chị dâu cháu sức khỏe yếu, chẳng làm được việc gì nặng nhọc, nên muốn cháu nhường công việc này cho cô ta. Làm gì có cái lý lẽ đó chứ? Giúp người ngoài mà bắt nạt em gái ruột của mình, đầu óc bị chập mạch rồi sao? Ôi, nhưng mà tôi sắp phải rời khỏi đây rồi, để đi tìm chồng tôi. Những năm qua, tiền lương của tôi đều bị chị dâu lãnh thay hết. Bây giờ tôi chẳng còn đồng nào trong người. Nếu không chuyển nhượng công việc này, tôi thậm chí còn không có tiền mua vé xe. Thưa chú thím, cháu thấy hai người cũng là người hào sảng, cháu cũng không giấu giếm làm gì. Bên phía chồng cháu điều kiện rất gian khổ, cháu cũng muốn đổi chút tiền để phòng thân.
Tiểu Tống à, Thím thấy cháu cũng chẳng dễ dàng gì. Cũng không nói vòng vo với cháu. Giá công việc văn thư văn phòng hiện nay đều là 1.300 tệ. Thím thấy cháu cũng là đứa trẻ số khổ. Thím sẽ đưa thêm cho cháu 700 nữa, cháu thấy sao? Được, quyết định vậy đi. Lý Giai Giai vẻ mặt đầy kinh ngạc, mới chỉ chưa đầy vài phút. Cô không cần phải về nông thôn nữa, mà còn có được một công việc văn phòng. Lý chủ nhiệm cũng có chút ngẩn người. Ông ấy còn chưa kịp nói mấy câu, mà chuyện đã thành rồi. Tiểu Tống, cháu đi theo quân đội chắc chắn sẽ vất vả. Ở đây có vài sấp phiếu, xem có cái nào cháu cần không. Nếu không có, thím sẽ đi đổi cho cháu. Cuối cùng Tống Uyển Nhi chọn vài tờ phiếu công nghiệp. Phiếu lương thực, phiếu thịt. Còn có cả phiếu mua đồ điện gia dụng, cô không muốn bị tụt hậu so với xã hội này. Cháu nghe nói bên thông gia của chú thím cũng đang thiếu việc làm phải không? Hai vợ chồng ngay lập tức căng thẳng. Chẳng lẽ cô ta muốn hai nhà cạnh tranh? Ai trả giá cao hơn thì được sao? Thế này là có ý gì? Chẳng phải là có cách để nhà máy đừng chống ra 2 vị trí sao? Thậm chí là 3 vị trí. Tôi đã làm máy rút tiền cho tên bạn trai trà xanh suốt 3 năm. Vậy mà đến một cái danh phận cũng không có. Hắn chỉ một lòng muốn bám víu phú bà, mưu đồ một bước lên mây, sống một cuộc đời bám váy phụ nữ thật tiêu dao. Tống Uyển Nhi với linh hồn của một đại lão nhập thể, quyết định sẽ làm thịt con lợn béo này một trận ra trò. Đây chẳng phải là tên người yêu cũ chỉ biết lừa gạt mấy cô gái trẻ bao nuôi sao? Người vừa rồi là phiếu cơm mới của anh đúng không? Bạn học Tống, cô đã là người có gia đình rồi. Tôi làm gì hình như không cần phải báo cáo với anh đâu nhỉ? Tất nhiên là vậy rồi, nhưng mà anh nói xem, nếu tôi nói cho cái phiếu cơm mới tìm được của anh biết về việc trước đây anh đã lừa tiền từ tay tôi thế nào, để mời cả lớp đi ăn, giờ còn đòi tôi bao nhiêu món quà đắt tiền, anh nghĩ chị gái đó sẽ nhìn anh thế nào đây? Giữa hai chúng ta vốn đã không còn khả năng gì rồi. Anh đã xấu mà còn mơ tưởng đẹp đẽ quá nhỉ? Trong nhà không có gương thì cũng phải tự soi lại mình chứ. 500 tệ với cuốn sổ tay. Món quà sinh nhật tôi tặng anh trước đây trị giá 300 tệ. Còn có cây bút máy anh bám lấy đòi tôi mua là 100 tệ, cộng thêm mấy thứ linh tinh trước đây anh đòi tôi. Các loại tiền và phiếu đã lấy đi, tôi cũng không đòi anh nhiều, tính ra là 1.000 tệ. Tốt nhất anh nên ngoan ngoãn nộp ra đây, nếu không tôi không dám bảo đảm cái miệng này của tôi sẽ nói ra những gì đâu. Cái loại đàn ông tệ bạc này nhìn thôi đã thấy bẩn mắt rồi, chẳng thà lấy tiền cho thực tế, tốt nhất là loại có thể đào mỏ lâu dài ấy. Ồ đúng rồi, tôi nhớ còn có Thiến Thiến nữa, Thanh Thanh nữa, hay là để tôi gọi cả bọn họ đến cho anh nhé. Nói xong, sắc mặt Thần Cẩm Đinh lập tức trở nên khó coi. Đừng có mở miệng ra là nói bừa, tôi và bọn họ chẳng có quan hệ gì hết, là tự bọn họ cứ bám lấy đưa đồ cho tôi thôi. Ồ, vậy thì anh xì tiền ra đi, tôi chỉ lấy phần của mình thôi, còn cả phí tổn thất thanh xuân 3 năm của tôi nữa. Phiền anh thanh toán luôn đi, với nhan sắc như hoa như ngọc này của tôi. Tính anh 600 tệ không nhiều chứ hả? Thần Cẩm Đinh, chưa từng thấy ai mặt dày hơn ra tường thành như vậy. Hắn lục lọi khắp người mới ra được 10 tệ. Số còn lại tôi về rồi sẽ gửi cho cô. Bây giờ mình rất được con gái của sư trưởng ưu ái, lại còn là nhân tài mới của viện nghiên cứu. Chỉ cần lấy lòng cô ta, tương lai sẽ là con rể của sư trưởng. Chút tiền này đối với mình cũng chỉ như bổ thí cho kẻ ăn xin ngoài đường. Nhưng thôi, lúc này không thể để xảy ra rắc rối thêm, đành phải làm theo lời cô ta nói thôi. Tống Uyển Nhi, những gì cô nói có bằng chứng gì không? Anh có tư cách gì mà đòi tôi đưa bằng chứng? Nếu anh không muốn một bước lên mây, hóa phượng hoàng cao ngạo cả đời. Nói xong câu này, Tống Uyển Nhi quay người bỏ đi, chỉ để lại Thần Cẩm Đinh ở đó tức đến nổ phổi. Phát điên phát rồ, anh chị dâu cũng không rảnh rỗi, tự mình sắp xếp mọi việc. Uyển Uyển, hoàn cảnh nhà ngoại của chị dâu em cũng rõ mà. 1.200 tệ đã là toàn bộ tiền tiết kiệm rồi. Anh trai tốt, nhưng em còn một yêu cầu nữa. Em muốn chiếc vòng tay mà mẹ đã đưa cho chị dâu, đó là chiếc vòng tay mẹ đưa cho con dâu tương lai. Tống Hiểu Phong, không phải Lý Hồng Mai không xứng. Dựa vào cái gì? Tôi không đồng ý. Đó là của em mà anh. Em biết anh không nỡ để chị dâu chịu khổ cùng anh, nhưng chiếc vòng là mẹ tặng cho con dâu. Nếu thật sự có một ngày hai người ly hôn, thì chiếc vòng này chẳng phải thuộc về chị ta sao? Kết hôn bao nhiêu năm rồi mà ngay cả một mụn con cũng không sinh được. Chị ta cũng xứng đáng giữ bảo vật gia truyền của nhà mình sao? Tống Hiểu Phong nghe đoạn trước thì vẫn ổn, nhưng chuyện con cái đúng là nút thắt trong lòng anh ta. Bao nhiêu năm qua anh ta vẫn luôn nỗ lực cày cấy, nhưng bụng của chị ta vẫn chẳng có động tĩnh gì. Cơ thể tôi khỏe mạnh lắm, con cái đâu phải cứ muốn là có ngay được. Cô là hạng con gái đã gả đi rồi, có tư cách gì mà quản chuyện nhà họ Tống chúng tôi? Thôi đi, hét to thế làm gì? Chị muốn để cho cả khu tập thể này đều biết chị là con gà mái không biết đẻ trứng sao? Tôi không phải là không sinh được, vậy là chị không muốn sinh con cho anh trai tôi rồi. Lý Hồng Mai lộ vẻ mặt sững sờ. Hiểu Phong, không phải em không muốn sinh, anh cũng biết hiện tại chi tiêu trong nhà rất lớn. Em gái tiêu xài trước giờ chẳng hề tính toán, em chỉ là không nỡ để anh quá vất vả thôi. Anh biết ngay mà, chắc chắn không phải do cơ thể anh có vấn đề. Được rồi, Hồng Hồng, đừng khóc nữa, em chịu ủy khuất rồi. Tống Uyển Nhi nhìn đôi vợ chồng này, đúng là diễn xuất tầm cỡ Oscar, tặc lưỡi khen ngợi, quậy đến cuối cùng, 1,2 tệ và chiếc vòng tay đều đã vào tay Uyển Nhi. Chị dâu, tiền đưa rồi, còn phiếu thì sao? Phiếu gì cơ? Em phải tìm người ký tên chứ, để làm thủ tục chuyển chính thức.
Nếu không có chút quà lót tay thì ai thèm đếm xỉa đến em chứ. Trong tay Tống Hiểu Phong đã không còn phiếu nào nữa. Anh ta quay đầu nhìn về phía Lý Hồng Mai. Lý Hồng Mai đương nhiên là không cam lòng. Lưu Mộng Hy đâu phải em gái của chị ta, mắc gì phải bắt chị ta bỏ đồ ra. Lưu Mộng Hy đứng bên cạnh. Không ngờ mọi chuyện lại có thể suôn sẻ như vậy. Thấy cả hai người đều không lấy được phiếu ra, cô ta tự mình lấy ra một sấp phiếu. Chị ơi, em đưa sấp phiếu này cho chị. Ồ, bất ngờ chưa? Được thôi. Mai em sẽ đi mua đồ rồi làm thủ tục bàn giao. Chị đưa giấy chứng nhận hộ tịch cho em. Tống Huyền Ni, cô vẫn cứ ngu ngốc đến đáng thương như vậy. Chỉ bấy nhiêu thứ này mà đã đuổi khéo được cô rồi. Đâu có biết trong tay tôi vẫn còn mấy nghìn tệ nữa. Đợi vài ngày nữa bán cô vào tận thung lũng sâu trong núi. Lúc đó tha hồ mà khóc. Huyền Ni, ngày mai anh với chị dâu em phải đi Giang Thành. Mấy ngày này em cứ ở nhà một mình nhé. Ra ngoài nhớ chú ý an toàn. Với lại vé tàu anh cũng đổi sang vé giường nằm cho em rồi. Em tự mình nhớ lấy thời gian. Đừng để bị lỡ chuyến. Vốn dĩ em còn định đến nhà ngoại chị dâu chơi chút, xem gia đình thôi vậy. Ồ, đúng rồi, lúc em đi nhiều đồ quá xách không hết. Để Lưu Mộng Hy đi tiện em một đoạn nhé. Không được, sao thế? Em ấy cũng có việc bận. Ngày mai em ấy phải về để đi xem mắt. Ngày mai em dậy sớm chút đi làm thủ tục bàn giao cho em ấy đi. Được rồi, em sẽ cố gắng dậy sớm. Huyền Ni, ông ngoại Chu từ nhỏ đã thương em. Những chuyện này đừng để ông ấy phải lo lắng. Đợi khi nào em đến đơn vị quân đội rồi báo bình an cho ông là được. Ha ha, chẳng qua là sợ ông ấy tìm anh tính sổ thôi chứ gì. Đàn ông mà diễn vai trà xanh thì cũng đáng ăn đòn y hệt vậy thôi. Yên tâm đi, em tự biết tính toán. Tống Hiểu Phong thấy không lộ ra sơ hở nào. Lúc này mới thấy yên tâm. Anh chị dâu ức hiếp em chồng không nơi nương tựa. Cùng nhau hợp sức bòn rút sạch sành xanh cô ấy. Cô quay người lại, vét sạch sành xanh căn phòng. Anh chị, hai người ở đây đợi em một lát. Em phải đi trao đổi với lãnh đạo trước đã. Về tình hình chuyển nhượng công việc, Tống Hiểu Phong cho rằng đó là chuyện nên làm. Còn tâm trí của Lưu Mộng Hy hoàn toàn không đặt vào công việc. Cô ta chỉ gật đầu một cách tùy tiện. Tống Huyền Ni nhận lấy thuốc lá và rượu từ tay Tống Hiểu Phong. Trong lúc đi lên lầu, cô trực tiếp thu vào không gian rồi đổi sang loại thuốc khác. Lúc bước vào văn phòng chủ nhiệm, khoa trưởng Vương và chủ nhiệm Lý đều ở đó. Tống Huyền Ni chuyển giao công việc cho Lý Dài Dài trước. Khoa trưởng Vương, đây là thư tố cáo và ảnh chụp về việc quan hệ bất chính của Lý Hồng Mai. Thư tố cáo và ảnh chụp, còn có một tờ chứng minh nhà họ Tống bỏ tiền ra mua công việc. Tổng cộng có 3 phần. Khoa trưởng Vương mong đợi nhận lấy. Khi nhìn thấy những bức ảnh bên trong, ánh mắt đầy vẻ chán ghét. Các vị cứ xem tài liệu trước đi, đợi em 10 phút. 10 phút sau em sẽ đưa họ lên đây. Tống Huyền Ni từ hướng khác vội vã chạy về nhà. Hôm nay là ngày dọn nhà. À không, là dọn sạch sành xanh cả cái nhà mới đúng. Với cái chỉ số thông minh của Tống Hiểu Phong mà cũng đòi đọc sách ngoại văn sao? Dọn đi hết. Cả cái máy ảnh anh ta cầu xin Chu Gia Gia mua cho nữa, lấy luôn. Cả những khoản thu nhập bất chính trong nhà máy cũng thu hết. Còn cả trang sức của Lý Hồng Mai, tất cả dọn đi hết. Cả số tiền giấu sau bức tường, trong tủ cũng có, còn cả tiền tiết kiệm của Lưu Mộng Hy nữa. Tống Hiểu Phong vốn dĩ luôn kén ăn. Cả đống lương thực này cũng dọn đi. Những chuyện này cô đã lên kế hoạch từ lâu rồi, nên khi làm rất thuận tay. Nhà họ Tống nhanh chóng bị vét sạch không còn một mảnh. Tống Huyền Ni làm xong những việc này, quay lại nhà máy vừa đúng lúc chưa đầy 10 phút. Tài liệu chúng tôi đã xem rồi. Không vấn đề gì, đây là tiền và phiếu đã hứa trước với cô. Tống Huyền Ni nhận lấy tiền rồi không nói thêm lời nào. Sợ rằng nói nhiều sẽ hớ. Tống Huyền Ni, chỉ là một câu nói thôi mà. Sao em đi lâu thế? Lúc em lên, họ đang bàn chuyện bên trong, nên em đứng ngoài đợi một lúc. Chẳng lẽ lại giống cái đồ không não như Lưu Mộng Hy? Đi rêu rao mấy chuyện này khắp nơi sao? Cũng đúng, vậy chúng ta mau lên lầu làm thủ tục bàn giao thôi. Sau khi lên lầu, Vương khoa trưởng làm bộ làm tịch giả vờ làm thủ tục bàn giao công việc. Đợi Lưu Mộng Hy ký xong các tài liệu, Vương khoa trưởng lại chỉ vào một bản tài liệu khác. Ký xong ở đây là có thể đi rồi. Lưu Mộng Hy thấy công việc mình hằng mong ước sắp đến tay, không dám chậm trễ một giây nào, vội vàng ký xong. Tống Hiểu Phong hỏi thêm vài câu. Sau khi xác nhận không có gì sai sót, ba người liền vội vàng rời đi. Công việc đều giao cho lũ vô ơn này rồi. Tiếp theo cô có dự định gì không? Hesi, đang giàu đây, dạo này tìm việc không dễ chút nào. Đau đầu quá, đến kinh nghiệm tìm việc cũng không có. Chuyện này có gì mà phải giàu. Tôi còn muốn tìm việc ở doanh nghiệp lớn mà lương cao nữa. Thế này đi, tôi chỉ cho cô một cách tìm việc rất hay. Vừa đơn giản vừa tiện lợi. Thật sao? Cách gì vậy? Tất nhiên là thật rồi. Muốn tìm được một công việc tốt thì lên 58 đồng thành tìm việc là đi làm nhanh nhất. Các công việc phổ thông đã được xác thực thực tế. Có rất nhiều việc làm, có bảo đảm lại yên tâm. Thế thì đúng là tốt quá. Con có thể phỏng vấn bằng ai? Vừa trò chuyện vừa tìm việc. Hiệu suất cực cao. Nếu trong 24 giờ không phản hồi, nền tảng sẽ trực tiếp bồi thường. Công việc xong xuôi, còn có thể trực tiếp tìm chủ nhà để thuê phòng, rất tiện lợi. Việc gì cũng có thể cậy nhờ 58 đồng thành. Vậy lát nữa tôi sẽ thử xem. Tống Huyền Ni tán gẫu vài câu rồi đi thẳng xuống lầu. Vừa bước ra khỏi cổng lớn liền thấy Ngô Việt Gia ám hiệu cho mình.
Tống Huyền Ni liền biết đám cướp mà Lý Hồng Mai sắp xếp đang chuẩn bị ra tay, mình cũng nên hành động thôi. Cùng lúc này, mấy tên côn đồ cầm chìa khóa Lý Hồng Mai đưa, dễ dàng vào nhà. Nhưng cảnh tượng trước mắt khiến chúng được một phen kinh ngạc. Sạch sẽ thật đấy. Chuột vào đây chắc cũng phải trượt chân luôn quá. Thế này mà bảo là nhà giàu sao? Mọi người lục tung cả lên cũng chỉ tìm thấy mấy chục đồng tiền lẻ. Anh Đậu, ở đây toàn là mấy bộ quần áo rách nát không chịu nổi. Đến cái tủ cũng chẳng có. Huống hồ gì là đồ đạc giá trị. Anh Đậu, em tìm được cái quạt máy này. Không thể nào. Lý Hồng Mai đã bảo với tôi là trong nhà toàn đồ đáng giá mà. Chắc chắn là giấu ở xóc xách nào đó rồi. Bây giờ người cũng đi rồi, không thể nào mang theo nhiều đồ như vậy được. Tìm kỹ xem có mật thất hay ngăn bí mật nào không. Cả đám người rà soát kỹ lưỡng từng ngóc ngách. Ngay cả chuồng lợn bên ngoài cũng không bỏ sót. Đại ca, đến cả lớp vôi tường bọn em cũng bóc ra luôn rồi. Bên trong chẳng có cái gì hết. Không đúng, lẽ nào chuyện của tôi và Lý Hồng Mai đã bị bại lộ rồi? Đúng là quỷ tha ma bắt. Rốt cuộc con mụ đó giấu đồ ở đâu rồi? Tìm kỹ lại một lượt nữa cho tôi. Khi nghe thấy yêu cầu phải tìm lại lần thứ 3, những người đi cùng cuối cùng cũng không nhịn được nữa. Anh Đậu, không lẽ con mụ đó xem anh như khỉ mà dắt mũi sao? Anh Đậu, liệu đồ anh cần tìm đã bị chuyển đi rồi không? Không thể nào, chính miệng Lý Hồng Mai đã nói với tôi mà. Và lại, anh em cũng đã theo mụ ta đến ngân hàng rồi. Rút ra được bao nhiêu là tiền. Anh em ngay cả cái khâu củi cũng không bỏ qua. Ổ khóa rõ ràng là chưa có ai đụng vào. Lý Hồng Mai yêu tôi sâu đậm như vậy, mụ ta chắc chắn không gạt tôi đâu. Chúng ta đi trước đã, con mụ đó chắc chắn sẽ quay lại dọn đồ thôi. Lúc đó chúng ta tìm tiếp. Anh em đừng thèm nghe hắn nói. Mang hết xong nồi bát đĩa còn sót lại trong phòng này đi. Không thể để phí công sức vất vả nửa ngày trời được. Đừng mà, căn phòng bị vét sạch xanh xanh thế này. Lý Hồng Mai sẽ nghĩ là tôi đã ăn mảnh hết. Mụ ta chắc chắn sẽ không tha cho tôi đâu. Anh em bọn tôi đều nghe theo anh. Kết quả thì sao? 2 bàn tay trắng. Anh phải đưa tiền công cho bọn tôi. Lúc đầu đã thỏa thuận mỗi người 50 đồng rồi. Việc còn chưa đâu vào đâu mà. Còn mặt mũi mà đòi tiền à? Rõ ràng là do lúc các người canh chừng đã lười biếng gian lận, nên mới để bao nhiêu đồ đạc bị rời đi sạch như vậy. Đúng là làm bộ làm tịch. Còn dám lên mặt ra lệnh với tôi hả? Anh em, tẩn hắn cho tôi. Đậu ca sau khi bị một trận đấm đá túi bụi, đã đem tất cả đồ đạc có thể mang đi trong nhà, đóng gói mang đi hết sạch. Căn nhà vốn gọn gàng thoáng chốc đã trở nên bừa bộn kinh hoàng. Tống Huyền Ni nhìn đám người đó đi ra xong, hạ thấp giọng, anh Ngô, anh bây giờ sang phòng của Đậu ca, xem có thứ gì đáng tiền không. Tôi nghi ngờ Lý Hồng Mai những năm qua đã đưa không ít thứ cho hắn. Ngô Việt Trá lại không ngờ tới chuyện này, nhưng đối với mưu lược của cô gái nhỏ Tống Huyền Ni lại càng thêm kính nể. Mấy chuyện này giải quyết xong rồi, đến lúc bán nhà thôi. Chuyện căn nhà tôi đã lo liệu xong rồi. Người mua trả giá 4.000. Em có sẵn lòng bán không? Bán chứ, hiệu suất làm việc đỉnh thật đấy. Được ạ. Bây giờ tôi gọi điện bảo ông ấy qua đây luôn. Anh chị dâu quanh năm chiếm dụng nhà em gái, lại còn bắt trả tiền thuê nhà. Em gái quyết đoán bán đứt căn nhà, toàn bộ tiền mặt thu vào túi riêng. Lão Vương dẫn người mua nhà đến. Vừa bước vào cửa đã thấy khí thế hào sảng. Chính là đồng chí Tống này đây. Nhà cô ấy ở ngay khu tập thể nhà máy đường, lại còn là sân nhỏ độc lập, trang trí cũng rất khá. 4 phòng ngủ 1 phòng khách, có 1 phòng còn có nhà vệ sinh riêng. Tôi cũng rất muốn mua lại, nhưng kinh tế không cho phép. Vừa mới mua công việc lại còn tiền tiệc tùng. Bây giờ trong tay chẳng còn đồng nào dư giả. Chào đồng chí Tống, tôi họ Tưởng, cô cứ gọi tôi là chú Tưởng là được. Chú Tưởng, người đàn ông này vừa nhìn đã thấy khí chất bá đạo, trông có vẻ là người có quen biết rộng trong giới xã hội. Người mua này tìm được thật đúng ý tôi. Chú à, cháu đang cần bán gấp căn nhà này, là vì mấy ngày nữa cháu phải về nông thôn rồi. Chị dâu cháu nuôi nhân tình bên ngoài, còn anh trai cháu thì đang mải mê yêu đương, còn muốn đem căn nhà tặng cho 2 người đó nữa. Lúc ba mẹ em mất có dặn dò em, bảo em phải trông chừng anh trai một chút, cho nên căn nhà này em đành phải đau lòng bán đi trước. Sau đó hàng tháng sẽ gửi tiền cho anh ấy. Mặc dù cái cớ này nghe có hơi vô lý, nhưng ông Tưởng lại tin sái cổ. Cả vợ của ông ấy cũng tin như vậy. Bởi vì lúc đầu ông ấy cũng nhờ lị tình mới cưới được vợ về. Ông bà cứ yên tâm, giấy tờ nhà đang ở chỗ em, tên cũng là của em. Nhưng có điều này, là đám họ hàng bên nhà ngoại của chị dâu em hiện đang chiếm giữ căn nhà. Có lẽ đến lúc nhận nhà sẽ gặp chút rắc rối nhỏ. Còn về căn nhà, em sẽ về dọn dẹp lại. Phải mất 1 tuần mới có thể dọn đi. Mấy cái đó đều là chuyện nhỏ. Đây là số tiền như đã thỏa thuận. Tống Huyền Ni cũng không hề né tránh, trực tiếp đếm tiền ngay trước mặt mọi người. Sau khi kiểm kê xong thì làm thủ tục sang tên. Vợ chồng nhà họ Tưởng liền dẫn con rời đi. Đồng chí Tống, đây là đông trùng hạ thảo hái từ trên núi ở quê tôi. Còn có cả nấm hương nữa. Mấy thứ này ở tỉnh Nam Hải không có đâu. Những người xa lạ bèo nước gặp nhau lại quan tâm mình như vậy. Còn đứa con trai mà nhà họ Tống nuôi dưỡng hơn 20 năm,
Người mà cô gọi là anh trai suốt mười mấy năm, lại chỉ muốn dồn cô vào chỗ chết. Trong mắt cô không khỏi rơm rớm nước mắt. Vương khoa trưởng, cảm ơn ông, đồng chí Tống. Đây là thuốc kháng viêm đặc trị mà cháu cần. Chị đau đầu sổ mũi rất hiệu nghiệm. Cảm ơn Lý chủ nhiệm, đây là 200 tệ. Chú cầm lấy đi. Hai vợ chồng họ đều cảm thấy kinh ngạc. Vội vàng xua tay bảo không cần nhiều đến thế. Thứ nhất là vì họ là nhân viên bệnh viện. Thứ hai là vì những thuốc này bình thường cũng chẳng ai cần. Lý chủ nhiệm, thím và mọi người giúp cháu vậy là đủ lắm rồi. 200 tệ này nhất định phải nhận. Bây giờ có lẽ những thuốc này rẻ, nhưng 3 năm sau, đây toàn là thuốc cứu mạng. Giá trị ngàn vàng đấy ạ. Lý chủ nhiệm, không biết sau này nếu bạn tôi gặp tình huống như vậy, con có thể tìm bác sĩ kê thuốc được không? Dĩ nhiên là được. Đây là số điện thoại văn phòng của tôi. Cứ gọi trực tiếp cho tôi là được. Tống Huyền Ni nói lời cảm ơn rồi quay người rời đi. Cô đến trước cổng rạp chiếu phim. Thẩm Cảnh Bân vẫn đang chờ ở đó. Vừa nhìn thấy Tống Huyền Ni, Thẩm Cảnh Bân liền tức giận bước tới. Cô có biết giữ đúng giờ không vậy? Đã hẹn là 8 giờ. Cô xem bây giờ là mấy giờ rồi? Có việc gì mà gấp gáp đến vậy? 3 năm nay, nguyên chủ thường xuyên đứng chờ anh ta giữa trời giá lạnh. Cũng đâu thấy anh ta sốt ruột như bây giờ. Tiền đã chuẩn bị chưa? Tôi chỉ có 300 tệ thôi. Hừ, ai mà tin nổi. Trong nhật ký của nguyên chủ đã ghi rõ, mỗi món đồ cô ấy tặng cho người kia đều có giá trị không hề nhỏ. Quan trọng nhất là còn có một cuốn sổ tay. Bên trong ghi chép những ý tưởng về chế tạo máy móc của nguyên chủ. Đặc biệt quan trọng là có 2 trang, là tài liệu quan trọng do cha mẹ nguyên chủ giao lại. Thật khó hiểu, tại sao nguyên chủ lại đem thứ quan trọng như vậy giao cho người này? Đã nói rõ là 1.000 tệ, không được thiếu dù chỉ 1 đồng. Còn cuốn sổ tay của tôi, trả lại hết cho tôi. Làm người không nên quá tham lam. Cô đưa cho tôi chỉ là mấy trang giấy cũ. Nhờ nội dung trong cuốn sổ đó, tôi mới có được ngày hôm nay. Và vẫn còn vài trang tôi chưa hiểu hết. Mấy trang đó chắc chắn rất giá trị, tuyệt đối không thể trả lại cho cô. Xem ra đồng chí Thẩm không có thành ý rồi. Hay là chúng ta tìm người phân xử cho rõ ràng. Xem ra anh ta đã biết tầm quan trọng của cuốn sổ tay. Đã tặng đồ cho người khác rồi, sao còn đòi lại? Tôi không muốn đôi co thêm nữa. Lập tức quay về lấy cuốn sổ tay trả cho tôi. Tiền cũng quay về mượn đủ. Lấy xong thì đứng đợi tôi ở đây. Nếu không làm theo lời tôi nói, vị trí hiện tại của anh em rằng cũng sẽ khó mà giữ được. Nếu thực sự làm dùm beng lên, người mất mặt sẽ chính là anh đấy. Người ta nói chân trần chẳng sợ đi giày. Cứ xem anh có quan tâm đến vị trí hiện tại của mình hay không. Nắm đấm của Thần Cẩm Đinh siết chặt rồi lại buông lỏng rồi lại siết chặt mấy lần, cuối cùng mới chịu buông ra. Được, sau khi về tôi sẽ chép lại một bản, rồi sẽ hủy bỏ 2 trang đó. Anh đừng có mà giở trò tiểu nhân, muốn xé nát cuốn sổ của tôi sao? Bên trong viết gì, viết bao nhiêu tôi đều nhớ rõ. Sắc mặt của Thần Cẩm Đinh lập tức trở nên khó coi. Rời khỏi rạp chiếu phim, khi Tống Huyền Ni đi đến đầu ngõ để về nhà, thì thấy Ngô Việt đã chờ sẵn ở đó. Tiểu Ni, đây là chiếc hộp tìm thấy ở chỗ Đậu Minh. Không biết bên trong đựng gì, lại còn bị khóa không mở được. Huyền Ni ở ngay trước mặt Ngô Việt, trực tiếp lấy từ trong không gian ra một chiếc chìa khóa vạn năng, dễ dàng mở ra. Thủ pháp của cô gái nhỏ này còn điêu luyện hơn cả kỹ thuật của anh em trong nghề. Chiếc hộp mở ra, bên trong là những sấp tiền dày cộp, phía dưới là đủ loại trang sức vàng bạc. Còn có một chiếc nhẫn ngọc bích tổ bảo. Hèn gì em tìm khắp nhà mà không thấy. Hóa ra đã bị Lý Hồng Mai đem tặng cho Đậu Minh rồi. Anh Ngô Việt, vất vả cho anh và các anh em rồi, đây là 1.000 tệ. Anh cầm lấy đi mua rượu với các anh em đi. Thế này không được, tôi không thể nhận. Hai người đùn đẩy một hồi, sợ bị người khác nhìn thấy, Ngô Việt đành phải nhận tiền rồi rời đi. Tống Huyền Ni thu chiếc hộp vào trong không gian, trực tiếp đi đến nơi tụ tập ở đầu thôn. Lúc trò chuyện, cố tình tiết lộ mình và Tống Hiểu Phong đã đi đâu, lại nói mình sắp đi theo quân đội. Tiểu Tống, khi nào cháu đi thế? Mua vé chưa? Lần này là đi theo quân đấy. Đảo Nam Hải cái cha. Bác nghe người ta nói điều kiện ở đó gian khổ lắm. Cháu mà đi thì nên chuẩn bị thêm nhiều đồ vào. Tống Huyền Ni kể chuyện mình lần trước đòi lại tiền lương từ chỗ anh chị dâu để mua hành lý ra sao. Anh chị dâu của cháu mấy ngày này sắp đi công tác à? Nhiều đồ đạc như thế, cháu làm sao mang hết được? Một đứa con gái như cháu thì làm thế nào? Cháu ơi, chẳng phải chị dâu cháu có cô em họ đang ở nhà cháu sao? Hay là bảo cô ấy tiện cháu một đoạn? Thím ạ, em Mộng Hy phải về quê xem mắt rồi, cũng không có thời gian đâu ạ. Vậy đến lúc đó thím bảo chị dâu Hồng Anh đi tiễn cháu. Tống Huyền Ni biết bà con lối xóm đều rất nhiệt tình, nên vội vàng cảm ơn. Chào hỏi xong xuôi, Tống Huyền Ni hiên ngang đi về nhà.